Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Có người vào ký túc xá. Đừng phát ra bất kỳ âm thanh nào. Người ẩn danh trong nhóm lớp. Liên tục gửi tin nhắn trong nhóm. Các bạn chú ý, bây giờ bắt đầu kiểm tra ký túc xá rồi. Đừng phát ra bất kỳ âm thanh nào. Cũng không được mở cửa cho người kiểm tra. Nhớ kỹ, người kiểm tra sẽ dùng đủ mọi cách để bắt bạn mở cửa. Nhớ kỹ tuyệt đối không mở. Cửa ký túc rất chắc chắn. Cửa ký túc rất chắc chắn. Cho đến khi cửa ký túc chưa mở. Tắt đèn và kéo rèm cửa. Đừng lại gần cửa sổ. Và không được mở cửa sổ. Nhớ kỹ dù có chuyện gì xảy ra cũng đừng nhìn ra ngoài. Đừng bật đèn, đừng kéo rèm, đừng mở cửa sổ. Con chim đen không có trong ký túc xá. Đừng đuổi theo con chim đen. Những bạn đang đi lấy nước hoặc đi vệ sinh. Nếu nhìn thấy hoặc nghe thấy người kiểm tra, hãy ngay lập tức tìm vào buồng vệ sinh. Không được giao tiếp với họ. Trong buồng vệ sinh tuyệt đối không được nhìn lên trên. Trong buồng vệ sinh tuyệt đối không được nhìn lên trên. Trong buồng vệ sinh tuyệt đối không được nhìn lên trên. Nếu không may xảy ra bất kỳ tiếp xúc nào với người kiểm tra, hãy ngay lập tức báo với quản lý ký túc xá. Nếu quản lý không nghe thấy, hãy đập vỡ cửa sổ phòng họ. Dù có chuyện gì xảy ra, họ sẽ giúp bạn. Nếu xáo phạm bất kỳ quy tắc nào trên, hãy ngay lập tức tìm đến quản lý ký túc xá. Trong thời gian kiểm tra ký túc xá, nếu ai chưa về, nhớ kỹ đừng ra ngoài tìm. Bảo vệ an toàn cho bản thân, đừng rời khỏi ký túc xá với bất kỳ ai ngoài quản lý. Kiểm tra ký túc xá sẽ kết thúc vào lúc 2 giờ sáng. Giữa đêm khuya người này chắc chắn là thần kinh. Người trong nhóm này là ai? Giữa đêm khuya thế này ai còn đi kiểm tra ký túc xá? Chắc là thần kinh rồi. Còn chưa kịp hỏi, trong nhóm đã có người hỏi sao giờ này rồi. Làm sao có thể còn kiểm tra ký túc xá? Đúng đó, giờ này đèn tắt rồi ai sẽ đến? Nhìn thế này tôi cũng không dám xem Douyin nữa. Người ẩn danh đó lại gửi một tin nhắn. Trường học vừa phát thông báo chính thức, một thông báo, và đã tắt tất cả các thành viên. Thông báo tắt đèn và kiểm tra ký túc xá đột xuất. Yêu cầu các bạn chuẩn bị sẵn đồ đạc cá nhân. Chuẩn bị đón tiếp kiểm tra của ban giám hiệu. Sinh viên có nội vụ kém sẽ bị hủy tư cách bình thường. Yêu cầu dọn vệ sinh và kéo rèm lên. Dọn dẹp vệ sinh trên cửa sổ và các góc khuất, không được để bụi bẩn. Không được để đồ đạc trên ban công. Ban công phải sạch sẽ và gọn gàng. Để tránh việc ném đồ vật từ trên cao. Không được đặt chậu cây trên ban công. Đảm bảo rằng lan can ban công và kính bên ngoài không có bụi. Thùng rác phải được dọn sạch. Không được để lại rác thải. Không được treo bất kỳ vật gì trong phòng ngủ. Nếu phát hiện nồi nấu điện, nồi cơm điện và thú cưng, sẽ bị trừ điểm. Để đảm bảo không khí trong phòng luôn thông thoáng, nhớ mở cửa sổ. Lần kiểm tra này sẽ kết thúc vào lúc 12 giờ đêm. Sự kiện này hơi dài, mong các bạn thông cảm. Các bạn nhớ chuẩn bị kỹ càng, để lại ấn tượng tốt với các lãnh đạo cấp trên. Điểm cao sẽ được cộng thêm tín chỉ. Các phòng ngủ xuất sắc sẽ được dán nhãn giấy màu xanh. Các phòng không đạt yêu cầu sẽ bị dán nhãn giấy màu đỏ. Các bạn nhớ trò chuyện tích cực với người kiểm tra phòng, xem có gì cần giúp đỡ không, xem có thể giúp họ làm gì. Mọi người quản lý ký túc xá hãy đến phòng họp tầng 3. Đến giờ này rồi mà vẫn kiểm tra phòng sao? Điều kỳ lạ là trong nhóm không ai lên tiếng, cũng không ai than phiền. Tôi gửi tin nhắn hỏi các bạn trong phòng bên cạnh. Các bạn có nhận được thông báo kiểm tra phòng không? Có, nhưng mà là làm gì vậy? Tôi cũng không biết nữa. Sau đó, nhóm nhận được thông báo từ các phòng ban trong trường. Thông báo từ khuôn viên trường, các bạn học sinh chú ý. Do sự cố mạng, tín hiệu điện thoại sẽ bị ảnh hưởng. Đang tiến hành sửa chữa mạng. Thông báo từ phòng bảo vệ, các bạn học sinh không nên ra ngoài. Cái hồ lớn trước cổng trường vẫn chưa lấp đầy, đang thi công. Thông báo từ phòng y tế. Gần đây có một số trường hợp ngất xỉu. Các bạn phải chú ý. Thông báo từ nhà ăn mới có món lẩu Bắc Kinh. Bữa sáng thay đổi giờ từ 6 giờ đến 9 giờ rưỡi. Linh vẫn còn đang ở ngoài đánh răng. Vì sự an toàn, tôi quyết định ra ngoài gọi cậu ấy về. Hạ Lệ, cậu không phải là bị những tin nhắn này làm sợ chứ? Tiểu Hồng nói với tôi. Thực ra tôi cũng cảm thấy hơi lạ. Vẫn là gọi cậu ấy về thì yên tâm hơn. Chuyện gì gấp vậy, còn một lúc nữa mới tắt đèn. Tôi sẽ đi lau sạch bậu cửa sổ trước. Tiểu Lục đã bắt đầu dọn dẹp vệ sinh rồi.
Còn 10 phút nữa, tôi đi đổ rác. Nhân tiện, tôi sẽ gọi Tiểu Linh quay lại. Tiểu Hoa nói. Thật phiền phức, nửa đêm rồi còn kiểm tra phòng. Lúc đó ai cũng đừng mở cửa nhé, thật là không bình thường. Tiểu Tử tức giận nói. Tôi nhìn vào điện thoại. Có người trong nhóm hỏi người ẩn danh kia. Nếu gọi quản lý ký túc mà không có tác dụng thì sao? Người ẩn danh không trả lời. Chắc bạn đang nghiêm túc quá rồi. Dù có nói đùa đi nữa, tôi cũng phải sửa lỗi này cho rõ ràng. Nhưng nói đi cũng phải nói lại. Cậu ta làm sao biết là sẽ có kiểm tra phòng? Đúng rồi, nói vậy mới đúng. Nhóm lớp khác cũng nhận được thông báo mà. Chắc không phải có linh hồn nào đó trong trường thật chứ? Tôi sợ quá. Tôi thấy việc kiểm tra phòng lúc này mới thật sự là thần kinh. Dù sao thì tôi cũng không mở cửa đâu. Tôi đi ngủ đây. Sắp đến giờ tắt đèn rồi. Tiểu Linh vẫn chưa về. Cậu gọi người đâu rồi? Cậu ấy đang đi đại tiện. Tiểu Hoa bất lực nói với tôi. Tiểu Lục nói với tôi. Đừng nghĩ nhiều về chuyện này nữa. Sợ quá, đóng cửa sổ một lát. Tiểu Tử lại kéo rèm cửa ra. Cậu kéo rèm ra làm gì? Nếu có ai nhìn thấy, ánh sáng chiếu vào thì sao? Chị ơi, chúng ta ở tầng 3 mà. Họ là người nhện à? Chúng tôi đang nói chuyện thì đến giờ tắt đèn. Ký túc xá trở nên tối om. Ký túc xá tắt đèn rồi. Không ai để ý. Tiểu Linh vẫn chưa về. Tôi rất muốn ra ngoài gọi Tiểu Linh về, nhưng bạn cùng phòng không có nghĩa vụ phải mở cửa cho tôi. Tôi đang phân vân thì tôi nghe thấy tiếng cửa ký túc xá đóng lại. Có chuyện gì vậy? Cái tiếng cửa đóng này là vào lúc nửa đêm khi mọi người đều đã ngủ say. Nhưng bây giờ toàn bộ khuôn viên trường lại im lặng đáng sợ. Mọi người đang đánh răng rửa mặt cũng bỗng im bặt. Cứ như chỉ trong một khoảnh khắc là im bặt. Khi tôi đang thắc mắc, Tiểu Hồng đi qua và khóa cửa lại. Cậu ấy nhìn một cái về phía cửa, nói, nghe thấy tiếng người rồi. Tiếng giày cao gót từ đầu hành lang vọng lại. Còn có tiếng nói của đàn ông. Ngay sau đó, từ cuối hành lang vang lên tiếng gõ cửa. Không nghe thấy tiếng người nói, chỉ nghe thấy tiếng gõ cửa mạnh mẽ. Có vẻ như người đó sắp phá cửa vào. Sự việc phát triển đến giờ, tôi rất lo lắng cho sự an toàn của Tiểu Linh. Vì vậy, tôi lấy điện thoại ra nhắn tin cho cậu ấy. Xui xẻo, tin nhắn không gửi được. Không có tín hiệu. Những người trong ký túc xá cũng vậy, đều không có tín hiệu. Tiếng gõ cửa phiền phức cuối cùng cũng khiến ai đó không thể chịu nổi. Nửa đêm rồi, không ngủ à? Gõ cửa cái gì? Âm thanh rất lớn. Cả hành lang đều nghe thấy. Sau tiếng gõ này, tiếng gõ cửa cũng ngừng lại. Ngay sau đó lại nghe thấy tiếng bước chân. Bước đến hướng phòng ký túc xá có người mắng. Cửa mở ra, tiếng mắng còn lớn hơn lúc trước nhiều. Chúng tôi đang định nghe kỹ thì đột nhiên im bặt. Cả hành lang bỗng dưng yên tĩnh. Lúc này, tiếng bước chân lại tiến về phía phòng chúng tôi. Rất nhanh, tiếng gõ cửa lại vang lên. Lúc này chúng tôi mới nhớ ra. Những tin nhắn trong nhóm lớp thật kỳ lạ. Thật sự không ổn. Chúng tôi thử gọi điện và nhắn tin WeChat. Rất tiếc, đều không có tác dụng. Hoàn toàn không có tín hiệu. Khi tôi đang không biết phải làm sao, tôi quay lại, thấy một bóng đen trên cửa sổ tầng 3. Bóng đó giống như người nhưng lại không phải người. Dán vào kính cửa sổ. Đây là tầng 3 mà. Vậy đó là thứ gì? Thứ đó không chỉ không chậm, còn gõ cửa kính rất có quy luật. Đột nhiên, từ chim đen xuất hiện trong đầu tôi. Tiếng động như vật gì đó đang gõ kính, giống như một con chim đang dùng mỏ gõ kính. Nhưng cái bóng kia lại to như vậy. Chim đen không ở trong tòa nhà này. Tin nhắn của người ẩn danh lại lóe lên trong đầu tôi. Ngay khi tôi đang suy nghĩ thì tiếng gõ cửa lại vang lên. Là Tiểu Linh đang gõ cửa. Mở cửa đi. Giọng Tiểu Linh vội vã từ ngoài cửa vọng vào. Giọng nói này làm chúng tôi từ sợ hãi chuyển sang nghi ngờ. Lúc này chúng tôi đều không biết người ngoài cửa có phải là Tiểu Linh không. Mở cửa đi, cứu tôi với. Họ đến rồi. Tiểu Linh ngoài cửa nói trong tiếng khóc. Tôi không chịu nổi nữa. Không thể để bạn cùng lớp của mình chịu cảnh này. Tôi đang định mở cửa, nhưng tại sao Tiểu Linh lại nói cứu tôi với? Mở cửa đi, cứu tôi với. Họ đến rồi. Đang khi tôi đang do dự, giọng của Tiểu Linh im lặng sau một tiếng thét thảm thiết. Dù vậy, chúng tôi vẫn không dám mở cửa.
Sau khi im lặng, tiếng gõ cửa lại vang lên. Mở cửa, kiểm tra phòng. Chúng tôi căng thẳng đến mức không dám phát ra một tiếng động, chỉ cần chờ đến 12 giờ đêm. Chắc chắn sẽ ổn thôi. Đợi đã, không đúng rồi. Giờ kết thúc kiểm tra là 2 giờ sáng. Tiếng gõ cửa ngoài cửa ngừng lại. Ngay sau đó, từ phòng bên cạnh, tiếng gõ cửa lần lượt vang lên từ các phòng kế bên. Vì thần kinh tôi căng thẳng quá lâu. Khi tôi buông lỏng, tôi đã ngủ quên. Khi tôi tỉnh lại, đã là 1 giờ sáng. Tôi mở điện thoại và thấy nhóm chat đã nổ tung. Có rất nhiều tin nhắn chưa gửi đi của Tiểu Linh. Tôi cũng nhận ra rằng Tiểu Linh vẫn chưa về. Tôi nhìn vào tin nhắn. Là những chuyện xảy ra với Tiểu Linh trong nhà vệ sinh. Có một bức ảnh thu hút sự chú ý của tôi. Trong ánh sáng mờ ảo, có một hình bóng lờ mờ với đôi mắt đỏ đang nhìn chằm chằm vào ống kính. Không biết trong khoảng thời gian này, Tiểu Linh đã trải qua những gì. Vào lúc 1 giờ rưỡi sáng, Tiểu Linh đột ngột gửi tin nhắn: tối nay tôi không về ký túc xá. Ban giám hiệu mời chúng tôi đi ăn. Tôi lập tức hỏi: cậu đang làm gì vậy? Tiểu Linh trả lời: tôi không sao, đang ăn mà. Cuối cùng, trời sáng. Chúng tôi trong ký túc xá suốt đêm không dám cử động. Tôi đi đến cửa sổ nhìn ra ngoài. Vẫn như cũ. Không có gì bất thường. Mọi người đều thở phào nhẹ nhõm, nhớ ra rằng Tiểu Linh chưa về. Chúng tôi mở cửa và thấy hành lang vẫn như mọi ngày. Dường như không có gì xảy ra tối qua. Sau đó, chúng tôi đi đến nhà vệ sinh. Cũng không thấy Tiểu Linh đâu. Chúng tôi đến phòng nước. Cũng không thấy Tiểu Linh trong đó. Có một vài bạn khác từ ký túc xá khác. Họ cũng căng thẳng và lo lắng như chúng tôi. Tất cả đều đang tìm kiếm một ai đó. Mọi người đều im lặng không nói gì. Cả trong nhà vệ sinh cũng vậy. Cũng chỉ có một nhóm người không vào nhà vệ sinh mà đang tìm ai đó. Lúc này tôi nghe thấy hai bạn đang nói chuyện. Cậu nghe nói chưa? Phòng 307 đã không còn ai nữa. Rốt cuộc tối qua đã xảy ra chuyện gì? Tôi cũng không biết nữa. Tôi đã đi xem, thật sự không có ai hết. Chúng tôi cứ thế trở về phòng, vô cùng hoang mang. Khi vừa đến cửa, tôi đã sững người. Tôi nhìn thấy Tiểu Ly đang ở trong phòng. Các cậu đi đâu cả rồi? Tôi vừa về thì thấy trong phòng không có ai. Cậu ấy còn mang đến cho chúng tôi món lẩu mới của nhà ăn trường. Món lẩu mới của nhà ăn trường. Tôi tò mò hỏi, tối qua cậu đã làm gì vậy? Tối qua thầy giáo bảo tôi giúp kiểm tra phòng. Kiểm tra xong phòng rồi thì sao? Cậu đã đi đâu vậy? Tối qua chúng tôi đã đi khắp nơi tìm cậu. Tôi cũng đã nhắn tin cho các cậu rồi, nhưng tin nhắn không gửi được. Nói xong, Tiểu Ly liền đi ra ban công một mình. Ngay sau đó là một tiếng kêu hoảng hốt. Chúng tôi chạy đến theo tiếng kêu. Chỉ thấy trên ban công có một đống lông vũ đen rơi rải rác. Tiểu Ly nhìn đống lông vũ đó, không còn ngạc nhiên như lúc trước, mà là nở một nụ cười quái dị. Mặc dù bình thường cậu ấy cũng hay cười, nhưng lúc này nhìn lại, có một cảm giác khó tả. Nếu tối qua, tôi có thể quyết đoán kéo cậu ấy lại. Liệu hôm nay có chuyện gì xảy ra không? Tôi cảm thấy hối hận vì hành động tối qua của mình. Sắp đến giờ học rồi. Chúng tôi chuẩn bị dọn dẹp rồi đi lớp. Đi học không phải là vấn đề chính. Điều quan trọng là chúng tôi muốn xem trạng thái của các bạn học khác. Nhưng Tiểu Ly lại nói cậu ấy ngủ rất muộn tối qua, cảm thấy mệt nên không đi học. Đi ngang qua cửa phòng quản lý ký túc, chúng tôi thấy phòng của cậu ấy vẫn kéo rèm cửa. Chắc là chưa dậy. Cả buổi sáng hôm nay ở lớp trao đổi với các bạn, chúng tôi không nhận được thông tin gì hữu ích. Giống như chúng tôi, hầu hết mọi người đều không biết, không rõ. Chỉ có 4 chữ không dám xem, không về. Chúng tôi đều đầy sợ hãi với sự không biết. Trở lại ký túc, chúng tôi phát hiện Tiểu Ly lại không có ở đó. Chỉ còn lại đĩa lẩu đã ăn hết và một mẩu giấy nhỏ. Quản lý ký túc có thể đã bị giả mạo bởi người khác, dựa vào lông vũ và màu đỏ để phân biệt. Có người đã khác xưa. Một số người từ lâu đã có thể nhận ra. Tiểu Ly viết rất thông minh. Đọc xong mẩu giấy, tôi không do dự. Nói với bạn cùng phòng, chúng ta về nhà thôi. Đến cổng trường, chúng tôi mới thấy rất nhiều bạn học đã đến. Tất cả đều muốn ra ngoài sao? Chỉ thấy trên tường cổng trường có dán một thông báo. Thông báo của trường: do lý do thi công, trường học cấm ra ngoài. Không được rời trường nếu chưa có sự phê duyệt của lãnh đạo nhà trường. Cấm leo tường, thi công sẽ kéo dài trong 3 ngày. Có vấn đề gì thì đến gặp giáo viên chủ nhiệm để phối hợp giải quyết. Lãnh đạo nhà trường sẽ kiểm tra. Mong các bạn học sinh giữ tinh thần tốt.
Trường học này định làm gì vậy? Không cho chúng ta ra ngoài sao?